Ngày xưa, tại một làng kia, có hai vợ chồng người tiều phu nghèo khổ, nhưng rất mực thương yêu nhau. Ngày ngày, người chồng phải vào rừng kiếm củi, còn người vợ ở nhà chăm sóc những luống hành đem đi chợ bán. Một hôm, người chồng đang chặt củi thì thấy chim xanh bé nhỏ bị diều hâu hung ác đuổi bắt. Chàng đã ra tay cứu giúp chim xanh. Để đền ơn cứu mạng, chim xanh đã tặng chàng hạt bầu tiên có phép thần kỳ diệu. Chàng tiều phu liền trở về nhà, trao ngay quả bầu tiên cho người vợ hiền. Diều hâu vô cùng tức giận, nó bay đến cung vua nghĩ kế trả thù. Biết tin vua gian ác và hiếu sắc, diều hâu bèn tìm cách mượn tay vua để làm hại vợ chồng tiều phu. Kỳ diệu thay, phép thần đã biến nàng thành người đẹp mê hồn, với mái tóc dài óng chuốt như nhung, và những củ hành bé nhỏ trên luống cũng trở nên to lớn lạ thường. Trong khi chàng tiều phu còn đang ngất ngây trước vẻ đẹp của vợ, thì diều hâu đã dắp tâm thực hiện mưu đồ đen tối của mình.
vừa thấy người đẹp trong tranh, tên vua háo sắc liền sai quân bắt vợ chàng tiểu phu vào cung làm tỳ thiếp. Sắc đẹp nghiêng nước nghiêng thành của nàng đã khiến tiên vua đắm say mê mẩn. Song người vợ chung thủy vẫn khăng khăng cự tuyệt. Tên vua tìm mọi cách dụ dỗ, mua chuộc, nhưng tâm trí của nàng vẫn đêm ngày hướng về người chồng thân yêu nơi quê nhà. Không cam chịu để mất người vợ hiền xinh đẹp, chàng tiểu phu đã gánh hành lên tận kinh thành để tìm cách cứu vợ. Cụ bằng bình vội, ai mua hành tôi thì thương tôi với. Trải qua bao gian nan vất vả dọc đường, chàng đã tới được cung vua. Nghe tiếng giao hành quen thuộc của chồng vọng vào cung, người vợ đang ủ ê sầu muộn bỗng trở nên vui tươi khác thường. Ai mua hành tôi, ai mua hành tôi. Ai mua hành tôi, củ bằng đoàn canh, lọc bằng bình ngôi. Ai mua hành tôi thì thương tôi với. Ai mua hành tôi, củ bằng đoàn canh, dọc bằng bình vôi. Ai
Tên vua si mê tưởng dùng trò giao bán hành để mua vui cho người đẹp, nhưng hắn đã bị vợ chồng người tiều phu trừng trị đích đáng. Chàng tiều phu đã được suy tôn làm vua, và người vợ trung thủy của chàng đã trở thành hoàng hậu. Dưới sự trị vì của vị hoàng đế anh minh, đất nước đã được sống trong cảnh thái bình thịnh trị, muôn dân được ấm no hạnh phúc.